Rốt cuộc, là sức mạnh bí ẩn nào đã giới hạn khiến trái đất không thể sở hữu những ngọn núi cao trên 10.000 mét? Trong khi đó, trong hệ mặt trời bao la, hầu hết các hành tinh đá đều có những ngọn núi vượt xa ngưỡng này. Ví dụ, núi Olympus Mons trên sao Hỏa cao tới 21.900 mét, hay núi Vesuvia trên tiểu hành tinh Vesta chạm mức 22.500 mét, tương đương 3 lần chiều cao của Everest. Vậy tại sao trái đất, vốn có kích thước lớn hơn, lại chỉ có những ngọn núi thấp bé hơn nhiều? Chúng ta thường tôn vinh độ cao 8.848 mét của đỉnh Everest như một huyền thoại, nhưng ít ai biết rằng con số này được tính dựa trên độ cao của cao nguyên Thanh Tạng, tức là đứng trên vai người khổng lồ để đo. Nếu tính từ chân núi lên đến đỉnh theo phương thẳng đứng, Everest thực tế chỉ cao 3.484 mét. Ngược lại, núi Mauna Loa ở Hawaii, nếu đo từ chân núi dưới đáy biển lên đến đỉnh, vượt quá 10.000 mét, nhưng 90% khối núi bị chìm dưới Thái Bình Dương, nên Everest mới giữ được danh hiệu ngọn núi cao nhất thế giới. Thậm chí, nếu tính từ tâm trái đất, đỉnh Chimborazo ở Ecuador còn cao hơn Everest hơn 2.000 mét. Khoa học hiện nay thống nhất sử dụng mực nước biển trung bình làm mốc không để đo độ cao, bởi trái đất vốn tồn tại một trần giới hạn khó vượt qua. Nguyên nhân cốt lõi nằm ở lực hấp dẫn mạnh mẽ của trái đất. Là hành tinh đá có khối lượng lớn nhất hệ mặt trời, trái đất tạo ra áp lực khổng lồ lên chân núi. Độ bền nén của đá là có giới hạn. Khi một ngọn núi tiến gần đến độ cao cực hạn, áp lực tại chân núi sẽ đạt ngưỡng khiến đá bị nứt vỡ như những khối gỗ xếp bị đè sập. Tính toán cho thấy áp lực ở chân Everest hiện đã gần bằng giới hạn chịu nén của đá. Nếu một ngọn núi vượt quá 10.000 mét, toàn bộ khối núi sẽ biến dạng do trọng lượng chính mình và sụp đổ. Ngoài lực hấp dẫn và giới hạn của đá, hoạt động địa chất liên tục của trái đất cũng góp phần làm núi thấp đi. Quá trình phong hóa, băng hà mài mòn, động đất giống như những chiếc dao khắc không ngừng gọt bớt độ cao núi. Thêm vào đó, lớp vỏ trái đất chỉ dày khoảng 40 km, nổi trên lớp manti giống như tấm gỗ nổi trên nước. Khi núi càng cao, phần vỏ bên dưới bị chìm xuống manti càng nhiều. Hiện tượng này gọi là cân bằng vỏ trái đất, và nó liên tục ăn bớt chiều cao của núi. Trái ngược với trái đất, sao Hỏa chỉ có lực hấp dẫn bằng 1/3, nên áp lực lên đá nhỏ hơn nhiều, cho phép núi Olympus Mons tích tụ trong hơn 2 tỷ năm để đạt chiều cao khổng lồ. Ngược lại, trên một sao lùn trắng có lực hấp dẫn cực mạnh, ngọn núi cao nhất cũng chỉ chưa tới 1 mét. Các nhà địa chất ước đoán rằng 10 triệu năm trước, Everest có thể từng vượt 12.000 mét, nhưng qua hàng triệu năm chịu tác động của lực hấp dẫn và hoạt động địa chất, nay chỉ còn 8.848 mét. Mặc dù Everest vẫn đang cao thêm khoảng 0,3 cm mỗi năm, nhưng việc vượt qua mốc 10.000 mét vẫn là một giấc mơ xa vời. Đăng ký kênh để biết thêm nhiều kiến thức hữu ích nữa nhé!